Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày giỗ của cụ bà, cũng là một ngày kỷ niệm hết sức là trọng đại của gia đình. Thì Trọng Khanh cũng sẽ có một bài hát giọng cổ của tác giả Đăng Huy, một bài hát có tựa đề cũng như là có nội dung hết sức là ý nghĩa để cho ai là con cháu trong gia đình này sẽ thưởng thức. Bài hát được mang tên Ngày Giỗ Mẹ. Mẹ kính yêu ơi, có muộn màng không khi con nhớ về mẹ? Một khoảng đời vất vả gian lao như cánh buồm trước biển cả ổ dông, mẹ vẫn chưa có một ngày xuân vui tròn vẹn. Mẹ ơi, ngày mẹ vĩnh viễn ra đi về nơi cõi vĩnh hằng xa, đàn cháu con hôm nay sum vầy đông đủ xin kính dâng lên một nén hương lòng. Ôi giang mẹ thân thương tóc tàn lưng còng, ngày ấy con rưng rưng nước mắt buồn tiếng biệt tính lại mấy đồ tu sang. Lễ khóc mẹ già cũng phai nhạt với thời gian, ngày giỗ mẹ chúng con vùi ngùi thương cảm. Nén hương lòng trong khói hương bay, gửi chút tình thâm đến mẹ hiền yêu kính. Mẹ kính yêu ơi, hương đăng trà hoa vật chất dương gian một chút lòng thanh. Hèn mọn làm sao so với công đức sinh thành, ngày giỗ mẹ chúng con bùi người tưởng nhớ. Mắm cao cổ đầy mẹ có dùng đâu, ôi cõi đời là bể khổ thương đau, là tử biệt sanh ly là vô thường định mệnh. Mẹ về trong khói hương bay, chúc lòng con trẻ mẹ nào có hay. Nhớ thuở ấu thơ tôi thường nghe mẹ hát dài điều vui buồn của bài giọng cổ quê hương. Nay đến ngày giỗ mẹ kính yêu, con xin dâng mẹ bài ca dòng con. Con thất tiếng ca nhân tình thế thái, những lời ca ân ái của con người.
đạo lý nhân gian, ta nên khóc hay nên cười, cười cho những ai đua đắm cùng vật chất, chạy theo bạc tiền mà phụ nghĩa anh em. Mẹ giải rằng Tào Khang chi thi bất khả hạ đường, còn bằng tiền chi giao mà khả giống. Vợ chồng là nghĩa trăm năm, anh em là cả tình thâm trao dời. Mẹ già như chuối chín cây, gió lay mẹ rụng con phải mồ côi một mình. Mồ côi tội lắm ai ơi, đói cơm lỡ bước biết người nào lo. Mẹ ơi mẹ là những chuỗi ngày gian lao vất vả, nhưng vì cuộc đời mẹ phải tròn thủy tròn chung. Mẹ tôi lìa đời từ lâu lắm, nhưng chúng con cứ tưởng rằng như mới dù cuộc sống có bôn ba xa lìa xứ sở, con vẫn hằng mong nhớ tội thương buồn. Mẹ giải rằng một giọt máu đào hơn ao nước lạ, dù gian khổ thế nào cũng đùm bọc lẫn nhau. Mẹ ơi con ghi tạc đáy lòng, anh em như thủ túc trọn đời yêu thương.